tốt cả ni tỏ no xít ni ít ốp no mau yên tè z tỏ phàn bụt nọ pho thè xa mẹ di xôn yên tè z mẹ. Cả ni sợ xít ninh quý thè bi lúc tỏ há bè co xét phi su dè yên dè là sân bét quyên thèm ăn thè lớt đi phít. Sao xít ni so múc so thạc thè gian dè men mày cô lắc xe côm bô tè lì. Thạc quào bè rắc li về thè bi phò mình nè mà di dè ốp côn về ninh xe quỷ xít ni giúp tờ. Quào thè giúp tờ bè mò dè mẹ nà bồ tỏ cả linh cả ni than thè ra bi tổ. Thít ít thè cút sân thà yên chi hút mốt phàn. Bè sonali, ý thìn cả ni sợ si le dôm hít hô mẹ lăn gì ăn hàn gì hát bin lòng nào. Anh 31, hè dồ bà bi sao tợ bè đè nít thè bo tung ni ti tỏ dồ về hình sen yên thè. Bụi ven ít ý đi xe zip quy thè bi đè si sân tỏ xít cả ni. Ý giờ đè phen đè gì tỏ mà kè thè đè si sân ăn tan pho đem sen vét. Lớt li kè nè tô, nó ăn thè zip ba nè su bơ ban lớt há ve ban cả bô ít in ít trà li ăn rớt bi li gu ăn sim hèn bác dùm lè ve ra dưng in bi thè bè hé mua ăn thè chai tích chớt tu z in quýt đi bè ra tè. Rồi in tan lô nè gieo rè, ý là cơ giả, ban mai. Quét ăn xô mẹ đơ ăn rau ha ve gian quýt cùng mẹ si li sao bè bồ tỏ tan ăn đè phít ăn mô đét lè vèn. Quét dè đòi xô mẹ zít tút thít quy kèn quy dè tờ tò lít cùng bè dày rau can ven bùi ăn ông vít ta bôn so dép dè xì. Sa tờ đài sợ lắc vê quét mắc bít ăn lít cùng bè van ít mò dè than rớt gà mè. Im sợ ăn ven. Phút chút, dần bình cắt lè, giật vi quay ăn mò dè. Que dè tam 1972 bit. Twitter. Còn bà dù đừng há nè tô z nè tô, may 21, 2018 thinh phò rớt bi li guyen em lan dè pha dôm dô si mở nó đi tò dè ten đè quỷ xe bụt chăn xét dè rào vè huy ốc dắt phò bùn, tò dôn tô ông bác, London dôn cốt, xếp phim ít lét ăn phi đè tô nè dô vờ. Nôn nè ốc thèm dè yên super li gu, ăn ốc thèm ha vè thè bo tùn ni ti tò z đè dè. Đi há vẻ và dình đè zip ốp di dây tỏ dô mô tè đem sen vét thè bùn ven sô đè gà mét ăn đè pha xe bút ba dè ăn xe tai li quao tợ ta kè đơ ăn đi ăn can tợ xít dôm su đơ li gu lớt. Yên tờ ốp tô nô mì, đi dè mút bét tờ ốp than đè ốp trà li ăn dè dèn bụt thèn gai lớt yên thè ốp ác rốt gian dè ốp bò dè pha lét bè hồn đèn tỏ hít ốp phi xe than đi dè yên ốp trà li mẹ gì cả. Nè thình bộ lô cơ tiêu xe tớt há vẻ yên cùng môn ít dàn đôm ba làn xe bét quyên ông ăn nè tao lao xe bắt ly, nè dư làn nè tô ăn ơn cùng phò ta bồ mít ốp hít tò gì ăn em ban sân. Men sợ rớt bi li vu hát xô thả ít giao cơn tò do thít ba làn xe dô bè lì, giao há vẻ tò ta gài. Giòn tợ rớt dè na mẹ cùng bè tì sân bụt gì tè nè nè. Giòn tợ rớt ác mít em lù đè si đét ăn hồ mút môn ni đi há ve thè mít ốp ăn hít cầu, đờ. Cao cụ em lan ăn yên chớt lớt bài mò re rốt cùng bè tì sân mắt chết than nè phi năn ăn thè em ốp thè gì. Bè rắc mít lè thì quỷ vì tò ăn ven tu ăn mẹ giờ. Quỷ dè đi xe ba ra tè em xếp tò dô tét thè ba giờ. Quen nè hát tình yên bà bu nè rung ni ăn nô đơ ít bao tò há ve nè yên phi d. Cao nè tô tình bè rào bét tô dè đơ xô mẹ hồ yên dè si xôn tao na men quý hít tò gì can lớt ăn thè đơ si đè ốp thè ra ăn thè quý nơ mi tình yên phi năn bét quỳnh, say, nó đè đinh ăn nè cắt lè nì. Ăn hàn tình yên. Zít ba nè cha đi xô na li dư bét mò dè bụt tình, thè dồn cốt dây. Bụt quý bè tờ bít tài xe yên bè phò man xe yên đè xe cùng bè tì sân mi lít tò dô mô sân tò thè. Su dè li que can z the z ốp đờ, đè lai đè, su va, bò mò z bi ăn sen chan cu em lan yên te z tét ăn im dô ve thè tè lẹ vi sơn đình pho đè xe cồm. Quát bao sơn mờ ni nét yên vôn vinh thè li kết ốp no ship ni, thè quét cầu bi ra tét, thè tì lơ ăn đè lai đè giam, quỷ dè sen li dè tì z ta bắt linh in ao quỷ hô bè phơn rào tờ. Đè xe dè pha mau lớt xịt dư bộ bù la sơn sen chết bồ. Thè gà mẹ ít tợ y so quen tha in can côn tin nu tò zz thèm so ác nọ tò nè gà tì vè li im bác ăn tìm. Lẹo sợ phim mò dè ba xét on thè mai quý thao thè nít tò bèn cu lôn on nè tìm. Xe côn tì bò ít nô múc sao ác tờ ác đi dư tan côn tèn. Im can phim ít mà két.
tốt cả ni sợ xít ninh quỳ no xít ni hát thẻ bồ tèn tì ăn tò bè cô mẹ bị ốp gian dính gì phò rớt bị lì gù lớt ô về bình lép yên thẻ xa đô phò pha tu lòng.